các bạn. Trong buổi học này thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm món lòng trắng trứng ốp cùng với cải bó xôi. Hành tây thì chúng ta có thể thái hạt lựu hoặc là thái dọc vừa ăn, nên là tùy vào sở thích của các bạn. Sau khi thái hành tây xong thì chúng ta sẽ luộc bó xôi cùng với hành tây trước. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đổ nước vào. Trong lúc chờ nước sôi thì chúng ta sẽ đánh lòng trắng trứng cùng với một ít sữa và gia vị. Khi mà chúng ta luộc bó xôi và hành thì chúng ta có thể thêm một ít muối vào để giữ được cái màu xanh của rau cải bó xôi. Rau cải bó xôi thì được biết đến như là một loại rau rất là nhiều chất sắt và rất là bổ cho máu. Khi mà nước đã sôi thì chúng ta sẽ cho cải bó xôi vào cùng với hành tây. Thường sẽ mất khoảng từ 3 đến 5 phút để có thể chín được hành tây và bó xôi. Hành tây sau khi luộc thế này nó sẽ bớt đi mùi hăng của nó, nên là cái món ăn này nó khá là dễ chịu. Bây giờ nước đã sôi thì tôi sẽ gắp cải bó xôi và hành tây ra. Bây giờ chúng ta sẽ đổ cái nước này đi và bắt đầu chiên trứng. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành chiên trứng. Sau khi chờ chảo nóng thì chúng ta sẽ đổ dầu ăn vào. Bước tiếp theo, sau khi mà dầu đã nóng thì chúng ta sẽ đổ hỗn hợp sữa và lòng trắng trứng vào để chiên. Lưu ý chúng ta luôn phải đánh đều tay để trứng và sữa không bị dính vào chảo và có thể bông lên sau khi đổ ra. Thời gian nấu cho hỗn hợp trứng sữa mà đánh bông này thường mất khoảng từ 1 đến 2 phút. Chúng ta không để cái hỗn hợp nó quá khô, bởi vì khi mà khô rồi thì cái độ kết dính của sữa và trứng nó sẽ giảm lại. Chúng ta sẽ đổ hỗn hợp ra đĩa. Bây giờ chúng ta sẽ rửa chảo để qua bước tiếp theo là áp chảo cà chua. Bước cuối cùng của món ăn này thì chúng ta sẽ áp chảo một ít cà chua bi. Lưu ý khi mà chúng ta áp chảo thì lượng dầu cho vào rất ít, chỉ đủ để tráng chảo thôi. Đấy là lý do vì sao gọi là áp chảo. Chúng ta sẽ chờ chảo nóng và cho cà chua vào. Thời gian áp chảo cà chua thường từ 1 đến 2 phút tùy vào cái độ chín mà bạn mong muốn. Chúng ta đổ cà chua ra đĩa.
là tôi đã hoàn thành món lòng trắng trứng bác ăn kèm cùng với cải bó xôi, hành tây và cà chua bi. Đây là một món ăn khá là lạ và không hề dễ chế biến. Vì thế tôi mong các bạn sẽ thành công sau khi xem clip này. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo.